Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ một cái cách nấu chè đậu trắng của miền Tây. Rất là dễ luôn các bạn. Thường mình thấy nấu chè đậu trắng là ai cũng sẽ nói rất là khó khăn ha. Thì với cái cách làm này thì bảo đảm các bạn sẽ rất là thích. Bây giờ mời các bạn mình cùng vào bếp để thực hiện luôn nha. Ở đây là mình có nửa ký đậu trắng nè. Đậu này là tối hôm qua mình đã rửa sạch xong rồi cái cho vào một muỗng cà phê baking soda để ngâm qua một đêm. Các bạn có thời gian mình ngâm ít nhất là 10 tiếng với baking soda hay còn gọi là muối nở nha, giúp cho hạt đậu của mình nó nở và khi nấu nó bùi mềm, không có bị sượng và cái thời gian nấu cũng được rút ngắn hơn nữa đó. Bây giờ thì sẽ đem xả sạch 3-4 nước cho nó sạch cái phần muối nở này. Rồi các bạn để cho nó ráo qua một bên để mình nấu ha. Nếu mà không có thời gian thì các bạn ngâm cũng khoảng 4 tiếng với baking soda, rồi cái mình ngâm với nước ấm ấm cho nó nhanh mềm thì mình nấu nó mới dễ. Đậu trắng cũng như là đậu đen nè, các bạn áp dụng cái cách làm này thì mình thấy nấu nó sẽ nhanh hơn và hạt đậu nó mềm ngon. Cho hết vào trong nồi nha. Bước đầu tiên là mình sẽ đem đi nấu đậu nè. Rồi các bạn cho nước vô thì cái lượng nước mình cho vào nó phải hơi nhiều để mình nấu nó nhanh mềm, nó không có bị sượng. Phần đậu nấu cho nó sôi thì mình đậy nắp để lửa nhỏ nhỏ thôi, nửa tiếng đồng hồ ha. Bên đây là mình có nửa ký nếp. Nếp này mình dùng loại nếp sáp thôi. Các bạn cũng do rửa cho sạch xong rồi cái mình cũng để vậy là mình ngâm cũng khoảng nửa tiếng cho nó nở. Quay trở lại nồi đậu. Nãy giờ mình nấu được 20 phút với lửa nhỏ. Không có cần phải nấu lửa to đâu. Khi mà nó sôi lên các bạn đậy nắp, mình để lửa riu riu nhỏ nhỏ vậy đó. Vừa tiết kiệm ga nè, mà hạt đậu của mình nó vẫn mềm ngon ha. Bây giờ sẽ đậy kín nấu thêm 10 phút nữa. Tổng cộng là nồi đậu này mình nấu nửa tiếng. Cứ để cho nó sôi lăn tăn vậy nè. Bây giờ các bạn thấy hạt đậu của mình nó mềm rồi đó. Đừng có sợ nó bị nát, cứ để cho nó thật là mềm. Khi mà nó mềm, nó không có còn sượng nữa là mình mới đổ ra mới được ha. Cho nó hết qua bên cái rổ cho nó ráo nè. Phần đậu này nếu mà các bạn nấu mà nó còn hơi cứng lặn chút nữa mình nấu chè nó sẽ sượng không ngon. Rồi bây giờ sẽ đi xả sạch lại với nước cho nó sạch cái mài bớt. Còn các bạn kỹ hơn thì mình cứ cho nguyên vô trong cái thau nước thì cái phần mài nó sẽ nổi lên trên. Mình chắc bỏ đi thì cái mài đậu nó sạch ra. Để nấu chè thì mình dùng ở đây 2 lít nước cốt dừa nha, gồm nước, cốt dừa và nước luôn á. Và đây là 400 g đường nè. Phần đường này là cái chè nó vừa ngọt. Thêm muỗng cà phê muối. Sẽ cho đậu vô trước tiên để cho cái phần chè của mình nó không có bị khét. Rồi các bạn dàn ra nha, cho nó phủ đều cái đáy nồi để hạt nếp nó không có lọt xuống dưới. Đây là mình thấy cái cách làm đơn giản nhất luôn á, mà nấu chè ngon nữa. Cho muối vô nè, rồi cái thêm đường vô luôn ha. Đường và đậu các bạn cứ cho vô hết một lần vậy nè. Một chút nữa đường nó tan ra là nó vừa với đậu, chứ đừng có sợ nó bị sượng. Dàn mỏng nó ra. Rồi cuối cùng là một lớp nếp. Nếp thì các bạn xả sạch rồi cái mình để cho nó ráo hãy cho vào trong chè. Tại vì cái lượng nước cốt dừa mình nấu là nó vừa luôn rồi đó. Sau cùng là cho nước cốt dừa vô từ từ ha. Cho hạt nếp nó đừng có bị rớt xuống dưới đáy nồi á. Mình có thêm vài cọng lá dứa cho nó thơm. Đậy nắp lại bắt lên trên bếp nấu chè. Mình nấu 45 phút với cái mức lửa nhỏ. Nhỏ giống vậy nè. Từ 45 cho đến 1 tiếng đồng hồ. Thì mình nấu một chút là mình thấy nó sôi lên ha. Nhưng mà các bạn cứ để yên, mình không có được động gì đến cái nồi chè hết. Đậy nắp và mình nấu tiếp. Khi nào mà mình thấy nó sôi bùng lên vậy nè, lúc này thì mình hãy kiểm tra nha. Mình thấy cái hạt nếp nó nở đều và nó mềm là được. Đó, các bạn thấy nồi chè của mình vậy là được rồi đó. Khi mà nó chỉ cần nó sôi bùng lên, cái hơi nó lên mạnh,
hạt nếp nó chín mềm. Thì mình nấu hồi nãy giờ là khoảng 50 phút á, với cái mức lửa nhỏ vừa trung bình vậy đó, đừng có lớn quá. Mình xới đều nó lên, nồi chè của mình đã hoàn thành rồi. Một bước duy nhất thôi, chỉ cần để cái mức lửa nhỏ để cho chè của mình nó chín từ từ. Xới đều lên nữa là các bạn trộn đều lại là được rồi, không có cần phải xới nhiều quá thì hạt nếp nó sẽ bị nát ha. Vậy là xong nồi chè. Mình có một chút muối, 3 muỗng canh đường, thêm muỗng canh bột gạo và 400ml nước cốt dừa ha. Nước cốt dừa thì các bạn cho vô từ từ vậy nè, để mình khuấy cho cái phần bột nó hòa tan. Nước cốt đặc đó thì nước cốt của mình nó sẽ sọt và nó béo ngon hơn. Rồi cho hết vô, khuấy cho nó đều ra, nó tan hết phần bột. Cho vào vài cọng lá dứa, mình bắt lên trên bếp, mình thắng nước cốt dừa nha. Các bạn để ở mức lửa nhỏ vừa thôi, khuấy từ từ vậy nè. Cứ khuấy liên tục để cho nước cốt của mình nó sọt, nó chín kỹ. Có cái độ sọt vậy là nó ngon rồi nè. Đợi nó nguội nó còn đặc hơn nữa đó. Vậy là được rồi, tắt bếp ha. Quay trở lại nồi chè nè. Các bạn để cho nó nguội bớt á, thì nó sẽ dẻo và nó sọt hơn. Hồi nãy trên bếp nó còn nóng nha. Chè này á, là một cái cách làm rất là đơn giản. Với cái cách làm này là mình thấy á, các bạn nấu chè sẽ ngon luôn. Mình không có cần á, phải khuấy trong nồi chè gì hết. Ngon ghê ha. Chè dẻo ngon, hạt nếp á, thì nó nở mềm nhưng mà nó không có bị nát. Hạt đậu á, thì nó mềm tan luôn, không hề bị sượng. Và đặc biệt đó là mình nấu á, cái đáy của cái nồi nó không hề bị cháy khét nha. Nó không có bị đóng khét miếng chè nào luôn á, nó tróc. Dù là nấu nhiều hay là nấu ít, các bạn chỉ cần chọn cái nồi lớn hay nhỏ thôi à. Với cái cách làm này thì các bạn nấu cho đám tiệc sinh nhật thôi nôi gì cũng được luôn ha. Hoặc là kỹ hơn nữa thì các bạn lót ở bên dưới một cái lớp lá dứa để cho chè của mình nó không có bị khét. Còn mình thấy làm vậy á, không cần lá dứa luôn mà nồi chè vẫn ngon, dẻo mềm, thơm phức luôn. Hạt nếp vẫn giữ nguyên. Chè có độ sệt vừa phải, không hề lỏng mà cũng không quá đặc nữa. Kết hợp thêm nước cốt dừa nữa ngon lắm các bạn. Bây giờ thì mình chúc các bạn ai cũng có được cái nồi chè đậu trắng ngon cho cả nhà thưởng thức cũng như là để đãi khách nha. Hôm nay thì mình sẽ nấu chè thân đậu phộng nha. Một món chè miền Tây, béo ngậy thơm phức, kết hợp với dừa sợi nữa nè. Béo giòn, ngon lắm. Thì chè này có thể ăn nóng hoặc là mình ăn với đá lạnh cũng ngon luôn. Ở đây là mình có 100g đậu xanh cà sạch vỏ. Các bạn sẽ vo rửa cho sạch. Mình ngâm nước trước cho nó nở mềm. Bên đây thì mình dùng khoảng 50g bột bán ha. Phở tai thì chút nữa mình cũng sẽ cho phần nước vô mình ngâm cho nó nở. Sẽ cho hết nước vô 3 loại này. Các bạn ngâm trước hoặc là mình vo rửa sạch rồi mình ngâm cũng được ha. Ngâm thì để ở đây đi. Rồi chút nữa mình quay trở lại. Ít nhất cũng khoảng nửa tiếng cho đến 1 tiếng đồng hồ á, thì cái phần này nó nở mềm, các bạn nấu á, nó mới nhanh nhừ. Còn nếu mà nó còn không ngâm á, nấu nó lâu lắm. Bên đây á, là 200g đậu phộng. Đậu phộng này á, thì mình rửa sạch. Mình đã ngâm sẵn qua 1 đêm rồi đó. Khi ngâm á, thì các bạn nhớ mình cho vào trong cái nước này nè, 1 muỗng cà phê baking soda. Ngâm ít nhất là khoảng 8 tiếng để qua 1 đêm, giúp cho đậu nó mềm. Đậu xả sạch với 2-3 lần nước vậy đó. Rồi các bạn hãy cho vào trong nồi để mình nấu nha, để rửa sạch cái baking soda hồi mình ngâm á. Cho nước vô á, thì các bạn cho nó hơi nhiều một chút. Mình trừ hao á, nó sôi lâu thì đậu nó mới chín mềm, nó không sượng. Rồi mình sẽ bật bếp và mình nấu nha. Để đây nấu cho phần đậu của mình nó sôi. Rồi một chút nữa mình sẽ quay trở lại kiểm tra. Đậu sau khi mà mình nấu khoảng 15 phút á, nước nó cũng cạn nhiều lắm rồi nè. Lúc này á, thì các bạn có thể kiểm tra nha, phần đậu tùy theo mà các bạn cho nước nhiều hay ít. Thì cái thời gian nấu á, là cũng khoảng từ 15 cho đến nửa tiếng. Sau khi mà đậu nó mềm, tắt bếp để giữ ấm thêm 15 phút nữa nha.
Rồi để đậu ở đó đi, bây giờ quay qua đây mình đi qua cái phần đậu xanh cho nó sạch nè, để bắt đầu mình nấu chè. Nấu chè này thì nó không có lâu, nhưng mà nó chỉ hơi tốn công chút xíu là các bạn nấu cái phần đậu phộng á. Đậu phộng phải chín mềm thì nấu chè nó mới ngon. Qua rửa cho sạch rồi để đây cho nó ráo một chút. Bột bán mình cũng đổ ra, mình rửa trở lại nha. Rửa sơ thôi, không có cần kỹ quá đâu, tại vì bột bán rửa nhiều quá nó mất cái chất bột á. Quay trở lại nồi đậu thì mình hong lửa. Mình tắt bếp giữ ấm được khoảng 15 phút giúp cho hạt đậu của mình nó nhừ hơn. Lúc này các bạn có thể kiểm tra nè. Mình sẽ cho các bạn xem cái phần đậu phộng nó nhừ. Nếu mà nó không nhừ á là khi mà nấu chè nó sẽ sượng nha. Còn mình bóp và mình thấy nó mềm như bột vậy nè thì nấu chè lên nó mới ngon. Rồi sẽ cho vào đây 1 lít nước để mình nấu chè. Các bạn sẽ cho hết cái phần đậu phộng vô. Đậu phộng thì vớt lên cho nó ráo nước một cái rồi cái mình cho vô. Còn nếu mà các bạn thích tách cái lớp vỏ ở bên ngoài thì các bạn cứ tách và lột rửa lại nha. Còn không thì cứ để nguyên vậy nấu cũng ngon. Cho hết cái phần đậu xanh vô luôn ha. Đậu phộng đã chín rồi cho nên là mình cho thêm đậu xanh vô mình nấu luôn, để cho phần đậu phộng của mình nó nhừ thêm, nó mềm thêm thì ăn nó càng hấp dẫn. Tiếp theo là cho cái phần bột bán vô ha. Khi mà cái nước chè này nó sôi lên thì các bạn cho bột bán vô là vừa. Đậu xanh mình ngâm trước cho nên là nó cũng nhanh mềm lắm. Nó vừa sôi lên thì cái thời gian mà trong lúc mình cho đậu vô mình nấu đến nó sôi là nó cũng mềm một ít rồi. Cho thêm bột bán vô rồi để đây nấu tiếp. Phổ tay thì mình ngâm nước xong thì các bạn nhớ mình bóp lại 2-3 nước cho nó sạch ha. Rồi hả sắc ra nhỏ nhỏ vậy nè, cho nó cái sợi nó ngắn lại một chút. Đường thì mình dùng ở đây 1 chén. Bên đây là 400ml nước cốt dừa. Và thêm cái này là dừa nạo sợi ha, dừa sắc sợi nhỏ nhỏ như nè, ăn cho nó ngon. 1 ít muối, vani. Quay trở lại cái nồi chè mình nấu hồi nãy giờ cho nó sôi thì thấy cái bột bán và đậu xanh nó cũng chín nhừ, phần nước nó cũng rút lại bớt rồi nè. Nó hơi sệt hơn lúc ban đầu nhiều lắm rồi. Bây giờ các bạn cho tiếp cái phổ tay vô mình nấu. Phổ tay này không có cần phải nấu lâu, nên là khi các nguyên liệu nó chín thì mình hãy cho vô nha. Rồi cho tiếp cái phần dừa sợi vô luôn. Thêm đường luôn nè. Cái lượng đường này các bạn có thể tùy chỉnh, tăng hoặc là giảm tùy theo mình thích ăn ngọt nhiều hay là ngọt ít. Và cuối cùng là cho nước cốt dừa vô sau cùng. Rồi cho vani vô ha. Nếu mà nước cốt dừa các bạn cho vô sớm quá, nấu sôi lên nó sẽ bị mất cái vị béo, không có ngon. Nên là cho vô sau, rồi cái mình nấu cho nó sôi lên trở lại nữa, để cho nước cốt mình để cả ngày nó không có bị hôi là được Chè thân, một ít nguyên liệu mà ra được một nồi chè rất là to luôn nè. Vừa có đậu phộng, vừa có đậu xanh, bột bán, nên là tạo cái độ sệt cho chè, cũng có nhiều cái màu sắc bắt mắt nữa. Ăn nó không có bị ngán. Chè thân một món chè của miền Tây nè. Đặc biệt ở trong chè là phải có đậu phộng nấu chín mềm, kết hợp thêm đậu xanh, khi nấu lên nó sẽ nhừ ra, làm cho chè của mình nó bùi bùi và nó béo ngon. Để làm cái món chè trôi nước mà không dùng bột nếp, mình dùng hoàn toàn bằng khoai mì nha. Tinh chất của khoai mì sẽ giúp cho cái viên chè của mình nó có cái độ dẻo dai nè, và mình ăn rất là ngon luôn, hòa cùng với cái nhân đậu xanh dừa, vừa béo vừa bùi. Chuẩn bị khoai mì. Khoai mì thì các bạn gọt vỏ sạch, xong rồi cái mình ngâm nước vài tiếng hoặc là qua 1 đêm để cho nó ra cái chất mủ độc Đây là mình dùng cái loại khoai mì bột nè. Xong rồi cái mình sẽ chẻ đôi ra, các bạn lấy cái cọng chỉ sơ ở giữa của khoai bỏ đi nha. Khoai này thì mình sẽ cắt ra nhỏ nhỏ, cho vô cối để mình xay, còn nếu các bạn mài thì dùng nguyên củ để mài luôn. Rồi bây giờ mình sẽ cho lần lượt khoai mì vô cối sinh tố để xay. Các bạn cho nước vô cho nó dễ xay nha.
Xay cho khoai nó nhuyễn thì trong lúc xay á, các bạn cho thêm khoai vô vậy nè. Mình xay nó nhanh lắm. Xay cho nhuyễn rồi mình sẽ lọc nó lại. Lọc ở trên một cái miếng vải nha, để lấy cái phần khoai mì ở bên trên. Thì cái nước ở bên dưới á, mình giữ lại, một chút nữa mình sẽ lấy tinh bột. Đây là toàn bộ phần khoai mì mình đã vắt khô nước rồi nè. Nó sẽ còn cái dạng hơi ẩm ẩm nhẹ nhẹ, và nước này á, thì mình để yên nửa tiếng để nó lắng. Mình cũng có nấu 150g đậu xanh, nấu cho nó chín. Thì các bạn nấu hơi khô một chút, mình sên cho nó nhanh nha. Chín mềm vậy là được rồi nè. Trong lúc mà cái đậu xanh còn nóng á, các bạn sẽ tán nó xuống để cho nó nhừ, mà mình khỏi cần phải xay. Nó nhừ rất là dễ. Sau khi mình tán một hồi á, thì đậu xanh nó cũng nhừ và nó nguội, nó sẽ khô hơn. Tiếp theo thì mình sẽ chuẩn bị dừa nạo. Mình dùng 150g là tương đương một chén ăn cơm. Vài cọng lá dứa để nấu chè cho nó thơm nha. 200g bột năng, cũng là cái bột mì tinh, bột của củ khoai mì luôn. 300g đường, chút xíu muối. Và đây là nước lá dứa nè, các bạn xay xong cho nó đậm màu thì mình để trong tủ lạnh á, nó sẽ đậm. Và nước cốt dừa để mình nấu chè cũng như là mình vo chè. Cho vào trong chảo 4 muỗng canh nước cốt dừa để mình xên nhương. Và mình cho vào 3 muỗng canh đường là tương đương 50g đường. Dặn chút xíu muối. Khuấy cho hỗn hợp đường này nó tan ra nha. Nước cốt dừa của mình nó sẽ sôi lên. Nước cốt dừa bắt đầu sôi thì các bạn sẽ lấy hết phần đậu xanh mình cho vô. Có thể xên không hoặc là mình xên với nước cốt dừa cũng được nha. Tại vì ở trong cái nhân này mình cũng có cho dừa nạo vô nữa, cũng có thêm cái độ béo, nhưng mình muốn xên thêm nước cốt dừa cho nó ngon á. Các bạn xên một hồi cho nó thấm hết vô trong đậu xanh. Rồi mình sẽ cho phần dừa nạo vô. Dừa này á, thì mình dùng cái loại dừa gám, đừng có chọn dừa khô. Dừa khô mình ăn nó không ngon đâu, nó bị sảm sảm á. Cũng xào đều cho dừa nó rút cái phần đường ở trong đậu. Các bạn đảo cho nó khô lại, đảo chút xíu nhưng của mình nó sẽ quyện lại vậy nè, và nó dẻo hơn. Như vậy là được rồi. Các bạn tắt bếp. Quay qua đây thì mình sẽ cho hết toàn bộ cái phần khoai cho vô trong cái thau. Thì mình cân được là 1kg đúng luôn. Và bột năng thì cho vô từ từ nha, 200g, nhưng mà tùy theo các bạn dắt cái khoai á. Nếu mà dắt còn nước nhiều thì cái độ hút bột nó sẽ nhiều, còn mà các bạn dắt khô quá thì hút bột nó ít lắm. Và mình vừa cho vô vậy nè, các bạn vừa trộn đều để mình cảm nhận được cái độ ướt của khoai. Cứ nhồi đều lên nha, nhồi sơ qua cái cho nó ngấm bột đi, rồi mình hãy đi lấy cái phần tinh bột. Chắc cái nước ở bên trên này bỏ đi để thu được ở bên dưới là cái tinh bột của củ khoai mì. Bột này rất là trắng luôn. Và các bạn sẽ lấy hết cái bột này mình cho vô mì. Nó trắng và nó mịn nữa. Trộn đều lên nha. Cái tinh bột này á, các bạn không có dùng trong khoai mì thì có thể mình chiên lên ăn cũng ngon nữa đó. Và cũng nhồi đều lên. Chia ra làm 2 phần, mình dùng hết 200g bột luôn. Một phần á, thì mình sẽ cho màu lá dứa, một phần thì màu trắng. Nước lá dứa này á, mình lấy ở bên dưới á các bạn, nên cái màu nó đậm và nó không có bị đắng nữa. Cái nước trong ở bên trên á, thì mình bỏ đi. Các bạn để tủ lạnh 1 ngày là nó sẽ lắng xuống Mình múc vô từ từ nha, để cho cái khoai nó có cái độ mềm. Và đừng có cho nhiều quá, nó dễ bị nhão. Khi mà các bạn nhồi đều lên thì mình cảm nhận được cái độ mềm. Nó đừng có quá khô. Còn phần khoai màu trắng thì mình sẽ cho nước cốt dừa vô, cũng tương tự, thay thế cái phần nước lá dứa đó. Cho nước cốt dừa để cho mình thấy cái phần bột nó mềm hơn. Để bột khoai ở đó, bây giờ mình đi vo nhân nha. Nhân này sau khi mà mình để nó nguội nó sẽ quyện hơn và nó có cái cảm nhận
và nó khô hơn. Vo những cái viên nhỏ nhỏ thôi để mình làm cái viên chè cũng vừa vừa. Nếu các bạn thích nhỏ hơn nữa thì tùy theo sở thích Quay trở lại mì, bây giờ các bạn nhồi đều lên. Đừng có làm cái bột của mình nó khô quá nha. Nếu mà khô quá chút nữa mình nấu chè ra là chè nó sẽ bị quá dai. Mình thấy nó mềm vậy là vừa nè. Phủ đều ở bên ngoài rồi cho nhân vào, các bạn túm nó lại. Phần khoai còn dư thì mình lấy nó ra bớt. Vo tròn. Vậy là có được một viên chè. Mình sẽ cho vô trong cái xửng hấp Tiếp tục là cái viên chè lá dứa. Các bạn cũng vo tròn nha. Mình lót ở bên dưới là miếng lá chuối, hoặc là các bạn dùng cái miếng giấy nến để lót. Làm xong hết rồi nè. Thì mình được tổng cộng bao nhiêu viên chè. Và bên cạnh đó thì mình cũng có làm một số viên ỉ nữa. Ỉ 2 màu. Rồi bây giờ đi hấp nha. Chè này thì các bạn hấp trong vòng 10 phút thôi. Mình không cần hấp lâu. Rồi mình cho hết cái lượng đường vô nồi để nấu nước đường. Cho muối vô luôn. Các bạn cho vào đây 800 cho đến 1 lít nước, tùy theo thích nước nhiều hoặc là ít. Cho lá dứa vô. Nấu cho nước đường sôi lên. Thì cái lượng đường và nước thì các bạn có thể điều chỉnh lại. Mình có dùng thêm một ít gừng, cắt sợi nữa nè, cho vô nước đường cho nó thơm nha. Nấu cho hỗn hợp đường nó tan và nó sôi bùng lên. Thì mình kiểm tra cái phần khoai. Wow, thơm quá các bạn ơi. Thơm cái mùi lá dứa nực nồng luôn. Rồi bây giờ mình lấy những cái viên mì ra. Những cái viên chè mì với lá dứa màu sắc rất là đẹp luôn. Tròn quay Lấy ra thì các bạn thả vô nước đường luôn. Và mình nhớ mình thấm nước cái muỗng lấy cho nó dễ. Thả vô nước đường cho nó đừng có bị dính vào nhau. Những cái viên ỉ cũng vậy luôn. Các bạn thấm chút xíu nước vô cái muỗng để mình lấy ra cho nó dễ dàng. Rồi cho hết tất cả những viên ỉ vô trong cái nồi chè. Chè khoai mì, một cách mới lạ. Kết hợp bữa chè trôi nước và chè mì viên. Nấu cho cái nồi chè của mình nó sôi lên nha. Thì nồi chè này hồi nãy mình hấp cái phần chè nó chỉ vừa chín tới thôi, cho nên là mình sẽ nấu thêm 5-10 phút nữa để cho chè nó ngấm nước đường. Rồi các bạn để yên vậy nha, mình nấu tiếp. Trong thời gian chờ chè chín thì mình đi thắng nước cốt dừa luôn, cho hết nước cốt dừa vô. Và đây là bột gạo. Mình dùng một muỗng canh bột gạo cho 300ml nước cốt dừa. Khuấy đều tan bột rồi mình cho vô trong hết luôn. Cho một muỗng đường thôi nha, tại vì chè của mình nó ngọt rồi đó. Dặn chút xíu đường thôi. Khuấy hỗn hợp nước cốt dừa trên lửa nhỏ, khuấy đều tay để cho nước cốt nó chín kỹ. Khi nước cốt bắt đầu sôi thì các bạn vẫn khuấy đều để cho nó sệt lại. Khi mà mình thấy nó sệt ở cái mức độ vừa phải là nó sẽ chín nè. Rồi như vậy là tắt bếp nha. Quay trở lại nồi chè thì bây giờ mình nấu cho nó ngấm nước đường là nó cũng chín hẳn viên chè rồi, tắt bếp luôn. Chè trôi nước, nước nó không có bị lềnh và không bị đục nước. Phần nước đường vẫn trong. Viên chè thì tròn đẹp và có 2 màu rõ rệt. Mình hấp thì chè nó sẽ ngon hơn là các bạn luộc. Không thích hấp viên chè thì có thể luộc ở trong nước sôi bình thường. Và múc ra những cái chén nhỏ nhỏ nha. Chè này thì các bạn có thể làm ăn hoặc là mình làm cúng. Chan nước cốt dừa lên trên. Chè trôi nước với mì thì mình thêm nước cốt dừa nữa, ăn nó sẽ ngon hơn. Nước mì rồi, vừa mới lạ vừa thơm ngon. Thì chè này các bạn có thể ăn ngay hoặc là mình để nguội gì ăn cũng ngon nha. Viên chè thì dẻo và có độ dai, ngon hơn so với chè với bột nếp. Ở bên trong thì có nhân đậu xanh dừa, có độ béo, độ bùi.
Ỷ của viên mì á các bạn giống như là mình nấu chè mì vậy đó. Một sự kết hợp mới lạ nè. Ăn không cũng ngon hoặc là ăn nước cốt dừa cũng ngon. Và đến đây thì mình chúc các bạn ngon miệng với món chè trôi nước mì. Và vui lòng đăng ký kênh để nhận những video mỗi ngày, xem và ủng hộ mình, chia sẻ các video để mọi người cùng biết đến kênh của mình nữa nha. Hôm nay thì mình sẽ nấu chè khoai môn nha. Với cái cách mới mình thấy làm nó nhanh gọn lẹ nè. Chè thì bên ngoài được phủ một lớp bột dai dai giòn giòn, bên trong thì giữ nguyên cái vị ngọt thơm từ khoai môn nè, béo béo bùi bùi của nước cốt dừa. Bây giờ thì mời các bạn mình cùng vào bếp để thực hiện món chè ngon này nha. Hôm nay thì mình có mua củ khoai môn này thì mình mua cái loại khoai môn cao nó sẽ thơm hơn. Củ này có nửa ký mình sẽ gọt phần vỏ bỏ đi. Nếu mà nhà các bạn thích ăn nhiều hơn thì tăng khoai môn lên nha. Nhìn cái cuống nó còn tươi rói cắt khoanh nó ra cho nó đều đều vậy nè, để hồi nữa mình cắt lại cái cục vuông nhìn nó đẹp hơn. Khoai môn sáp thì nó dẻo nhưng mà nó không có cái độ thơm bằng khoai môn cao, mát hơn. Cắt ra những cái hình vuông nhỏ nhỏ vậy nè. Mình chuẩn bị đến đường để nấu chè. Đường thì mình dùng nửa chén thôi. Thêm muỗng cà phê muối. Nửa lít nước cốt dừa thì mình dùng là 300g dừa nạo Bên đây thì mình có một chén bột năng nha, để mình phủ ở bên ngoài của khoai môn. Bắt nồi nước cho nó sôi lên thì mình sẽ thả khoai môn vô, mình trần sơ để tạo cái độ ẩm. Mình chỉ cần trần sơ thôi ha, cho khoai của mình nó hơi ướt ướt ở bên ngoài rồi vớt lên liền cho nó ráo nước, thả vô trong cái thau bột năng. Mình vớt hết luôn rồi xóc đều lên nè, cho nó áo bên ngoài một lớp để tạo cái độ dai, đồng thời thì giúp cho cái khoai môn của mình nấu chè lên nó không có bị nát nữa. Rồi bây giờ sẽ cho nó qua cái gây nè, sàn nó vậy nè, để cho cái bột khô nó rớt xuống hết. Cái nồi nước mình vẫn để trên bếp nha, các bạn sẽ thả vô mình luộc. Lần 2 này thì các bạn luộc xay qua một chút xíu đi, để cho cái lớp bột ở bên ngoài nó được trong lại. Mình đảo đều vậy nè, để tạo cho cái viên khoai của mình nó có cái độ tròn. Và cái để đây, luộc khoảng 1 cho đến 2 phút là được rồi. Rồi, vậy là được rồi đó, mình vớt nó lên. Cái lớp bột ở bên ngoài nó cũng trong nhẹ nè ha. Rồi vớt lên hết luôn, cũng thả trở lại cái thau bột năng. Mình thả vô, rồi cũng xóc đều lên. Nếu như có thiếu bột thì các bạn cho thêm bột năng nữa nha. Tại vì tùy theo cái lượng khoai môn các bạn dùng mà cái lượng bột năng nó cũng khác nhau. Mình cứ xóc đều, nếu mà thấy nó còn hơi ướt quá thì thêm bột. Trộn cho nó đều lên. Nó phủ được 2 lớp bột năng áo ở bên ngoài thì cái viên chè của mình nó có cái độ dai. Mình sẽ luộc lần này cho cái viên khoai của mình nó chín luôn nha. Mình vẫn để mức lửa vừa đó. Cho vô thì các bạn dùng đũa mình khuấy đều một vòng tròn. Một chút nữa ra cái viên khoai nhìn bắt mắt. Thì các bạn thấy khoai môn nó nổi lên trên mặt là nó chín này. Mình cho hết nước cốt dừa vô trong nồi để nấu luôn. Nửa lít này thì củ khoai nửa ký. Rồi cho đường vô. Dằn thêm muối để độ ngọt nó đậm đà hơn. Rồi mình sẽ vớt cái phần khoai cho vô đây. Không có cần phải rửa lại với nước nha. Các bạn vớt từ ở trong nồi luộc cho hết vô trong cái nước cốt dừa luôn. Vậy thì khoai của mình nó mới thơm ngon. Còn nếu mà mình rửa lại thì nó không có ngon đâu. Nó sẽ bị mất hết cái độ ngọt tự nhiên của khoai Mình chỉ cần nấu cho nó sôi bùng trở lại nữa rồi mình tắt bếp nha. Vậy là mình đã có được cái nồi chè khoai môn ngon rồi nè. Không có cần nhồi bột. Mình nấu nồi chè chưa tới 10 phút luôn Ngon, nhanh, gọn lẹ nữa. Chè này thì ăn nóng hay là ăn lạnh gì thì mình thấy nó cũng ngon nha. Nếu mà thích nó béo nhiều thì mình ăn nguội. Còn thích mà nó ấm ấm thì mình ăn nóng vậy nè. Cái độ béo thì nó ít hơn chút. Ngon quá các bạn ơi. Cái độ ngọt vẫn ngọt đậm đà nè.
béo, thơm. Lớp bột á, thì nó dai dai giòn giòn. Bên trong á, thì cái khoai môn á, nó dẻo và nó bùi nữa. Chén này mình cho thêm chút xíu mè rang ha, để cho nó thơm á. Mè rang hay là đậu phộng rang mình có sẵn á, thì các bạn cho vô ăn cùng để chè nó tăng thêm cái độ thơm ngon. Bây giờ thì mình cảm ơn các bạn đã theo dõi video nha. Vui lòng đăng ký kênh Alo Trà Vinh và Alo Trà Vinh 2 ủng hộ mình và mua thêm các sản phẩm ở trong kênh nữa nha. Xin cảm ơn, chào tạm biệt và hẹn gặp lại ở video tiếp theo.